không? Dạ. Anh lựa cho mà ra ngoài cũng hợp với em nhỉ? Chứ là đẹp lắm. Hôm nào đi chờ có cái gì hay anh mua cho tại em. Nắng này mà em đã nhổ sáng này. Không chờ mát tí nữa ra cho nắng. Đây cũng đẹp nhỉ, đeo mà màu hồng em thích màu nào nha, em cứ lựa lại cái màu hồng. Anh nghĩ trong hợp em. Mấy bác thả bò ở kia có băng cái bò rồi, băng vào trong được nước. Bác thả bò dưới kia rồi. Năm nay nó cũng tốt, nhưng mọi năm này nó cũng tốt. Thì mình đổ nhiều thì hôm nay chợ bán rồi. Và đây là cắt được lại thật. Bên kia vẫn còn. Để xong anh cắt cùng nữa cho nó nhanh. Mai đi chợ xuống ra chợ muộn bán rồi. Nó nhổ cục cho nó nhanh, không về chưa cơm nóng. Chồng bán xả, không có cái gì. Đi đem anh cho em đem chén á. Chậu em chia. Bên cậu em nếu mà ăn cái gì đó có tiền.
Mai mới lên à? 30.000 được. Gửi về cho ai thì để đâu? Nhưng mà không phải là ai bán gà đấy là không, nhà người ta dày quá bán. Không phải vào hỏi chứ biết đưa về đâu. Nên nó cũng về dưới kia mà không đợi được thì không đợi cho con treo cái này đến bây giờ sao con treo mình cả. Thế ở cái đoạn nào? Con ơi, anh làm gì đây? Anh đến à? À, Anh đi đâu ấy? Qua đây. sang chơi với em. Anh đi đâu qua đây à? Anh nhớ em thì anh sang đi đâu? Anh vào đây. Anh làm gì đấy? Em đang nấu siro tại vì các mùa đông Nấu hơi. siro á? Hoa nhiều em nấu không nói em đi lấy quất về nấu một ít. Thì lấy nấu xong anh còn một ít về. Thôi em nấu để em nhà dùng đi. Thì em nấu nhiều mà. Đấy. Siro quất à? Mùa nào em cũng làm anh ạ, tại vì em hay ốm vặt lắm ấy. Cứ làm để trong nhà tiện ho thì bỏ ra ấy. Mấy cái siro này uống cũng tốt mà. Ngày trước thì em thực ra thì em hay nấu những cái siro đấy lắm. Ngày trước thì em có nấu chanh dây ấy. Chanh dây uống cũng ngon lắm anh ạ. Mùa hè mấy cái đồ đấy uống giải nhiệt em nhỉ? Giải nhiệt ngon lắm. Uống cái này. Ngày trước em có nấu chanh leo với dâu, món dâu ngon lắm anh ạ. Dâu, cái dâu vị thơm để em. Mấy nay anh ở nhà làm gì? Mấy hôm nay ở dỗi ở nhà, hôm nay chạy ra chợ huyện xem có đồ gì không. Thế chả đi xa lắm à? Buổi sáng tranh thủ dỗi chạy ra lát rồi lại cũng về. Ngày chim cũng không có người vào lấy trứng mấy. Em tưởng là hôm nào cũng phải có người đến chứ nhỉ? Từ hôm mưa bão giờ cũng ít người vào nữa. Các đường xá chưa sửa xong họ cũng chưa vào được. Ở chỗ đấy đi đường nào cũng dễ mà. Thời tiết độ này nó nắng ấy, đang đi thu hoạch thì nhớ về sớm ấy, không nắng lắm. Mấy hôm anh định sang xem có việc gì không, có cần anh phụ không thì anh sang anh giúp. Thôi mình em tự làm được ấy, có gì đâu, mấy dạo này em cũng có làm được gì nặng đâu. Nếu mà có việc gì lặng thì cứ bảo anh sang anh phụ cho. Dạo này bố mẹ anh có hay về không? Có từ trong lán ở rừng
về không? Bố mẹ anh hết bão rồi, độ này cũng lên lán suốt này. Mỗi mình anh ở nhà thôi. Trên anh còn nhiều rừng không? Nhiều rừng, nhiều cây không hay là vừa rồi thu hoạch hết rồi? Cây thì cũng mới thu hoạch nhưng mà cũng sắp tới vụ ngô rồi, cũng sắp được thu ngô rồi. Nhưng mà ở trên đấy em thấy ở bên sâu bên trong ấy, nhà ai mà còn nhiều rừng thì thích thật đấy. Cũng nhiều nhà còn ấy. À, dỗi anh với em đi ra chợ huyện chơi đi, anh thấy nhiều cái đẹp lắm. Nhưng mà xa lắm. Xa thì lắm em thấy thì mãi chẳng đến gì. xa thì đi sớm. Nhưng mà có hôm nào rảnh cơ, rảnh đi mát mới đi được anh ạ, chứ còn đi đây xa em thấy mệt lắm. Thế lúc nào rảnh bảo anh nhé. Anh với em cùng đi cho vui. Hôm nay anh cũng dỗi mà. Hôm nay anh đi chợ huyện ấy, cũng bán nhiều đồ lắm em ạ. Anh chọn được một cái này, cái dây buộc tóc này. Nhìn cũng xinh em ạ. Nhìn xinh cũng giống em ấy. Để anh buộc cho em nhé. Sao cái này nhìn đáng yêu thế? Anh mua, anh thấy đẹp anh mua tặng em. Trời ơi, cái này nhìn cute đấy. Anh chọn nhìn còn cười thế. Nó đẹp cũng giống em ấy. Nhìn cái này xinh nhỉ anh nhỉ? Em nó buộc thử xem có đẹp không. Anh chả biết em thích cái gì cả. Để hôm nào hai đứa mình đi xuống chợ huyện thì em thích gì thì anh mua cho. Em xin cái này nhá, cái này đáng yêu mà. Hôm nay xuống chợ thấy bán nhiều đồ lắm em ạ. Ở đó thì em thấy cũng nhiều đồ thật, họ bán nhiều. Xin nhá, chút để em buộc sau anh ạ. Tí nữa em buộc nhé. Hôm nọ em cũng nghĩ là hôm nay phải xuống dưới đấy xem là có gì hay hay không. Tại vì lâu rồi em cũng không đi. Dạo này cũng chẳng có gì bán em cũng chẳng đi. Hôm nào đi. Thử anh ạ, một thơm mất. Sau chút anh lấy một ít về nhá, em lấy cho anh một ít về. Tại vì kho nắng dùng cái này thơm lắm anh ạ. Thơm em nhỉ? Mùi quất với mùi đường thôi ấy. Em cho đường phèn vào ấy, chứ em cho ít đường kia lắm, đường phèn nó tốt hơn. Thôi cứ để lại em, để em dùng dần đi. Bên nhà anh cũng vẫn còn ấy, lúc trước mẹ anh làm vẫn còn mà. Cái này cũng tốt mà anh. Tốt lắm. Màu nó vàng đẹp em nhỉ? Thơm thế. Không, cái quất này nấu đường này nó cũng mùi thơm nhỉ? Cái này cho thêm mật ong nữa thì ngon. Nhưng mà đoạn này em có mật ong đâu. Bên nhà em không còn mật ong à? Hết rồi anh ạ, bây giờ không phải mùa em cũng có thu được đâu. Nếu mà anh không biết anh mang sang cho một ít. Hôm trước vào rừng anh lấy được ít mật ong rừng ngon lắm em ạ. Ong bây giờ hết mùa mà, 2-3 tháng trước phải rộ lắm, nhưng mà ở rừng bây giờ cũng hết mùa ong rồi anh. Để hôm nào anh sang anh cầm anh cho. Không đi đâu à? Em không, em vừa đi lấy quất về đây. À, đi lần quất về xong làm cái Chưa rồi anh, chưa rồi. Giờ chờ con nắng nắng chưa rồi. Hôm nay anh ở đây thì em nấu cơm cơm để em. Thôi anh phải về đây, hôm nay anh bận rồi. Để mai anh sang nhá, mai anh nấu cơm cho anh sang ăn cơm nhá. Thế thì anh bận thì thôi ạ. Em cho vào lọ này để dùng dần được ấy em ạ. Lúc nào ho thì ngậm một miếng 2 miếng là nó cũng đỡ. Thì em cũng bảo quản mà, chẳng năm nào là em không làm cả, năm nào em cũng làm cái này á. Ở nhà mẹ anh cũng hay làm cái siro này nữa. Anh làm siro có chanh nữa ấy. Mấy cái này hay mà. Mấy cơ bản là đúng. Thơm nhỉ. Cái này dùng được lâu, cả mùa đông đều không làm sao hết. Ui, em cho ít đường nhưng mà nhiều quýt ấy. Nhưng mà em muốn cho nó... Cái này ổ này dùng được lâu anh ạ. Ừ. Nhìn màu đẹp em nhỉ? Có người thì người ta sẽ làm để nhiều nước hơn nhưng... Cái màu siro này giống mật ong em nhỉ? Vàng. Này mà cho thêm ít mật ong nữa vào thì ngon lắm. Em mang đi cất đi. Bỏ sang kia là dần dần. Cái này dùng được lâu.
cơm đấy. Thế anh về đi, tại vì trời cũng nắng rồi, về đi nắng. Thôi cho anh phải về đây, về nấu cơm chưa. Anh nghĩ là anh về bây giờ thì nắng lắm rồi. Thôi anh về đây, mai anh sang nhé. Anh về nhá. Anh về nhá. Đêm đêm đom đóm bay con ơi, bò béo đâu mà không phải béo, để ăn. Yeah. Ơi, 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 ơi. Yeah. Yeah. Ơi, ơi. Yeah. Hậu ơi, Hậu ơi, làm gì? Hậu ơi, Hậu ơi. Em ở đây mà. À, Em ở đây mà. em làm gì ở đấy đây? Em có ít xá. Anh đổ xả đấy à? Ít xá. Anh về chả thấy anh à? Nhiều xả nhiều cái này à? Đây em lấy được nhiều ghê rồi. Nhà anh đi lâu thế giờ mới về á. Anh ra chợ huyện. Anh sáng nay anh lên chợ huyện ấy, xem có cái đồ gì không để mua. Anh mua cái gì đấy? Có cái gì ở đấy đây? Anh mua cho em cái sườn tóc á. Thế à? Đẹp Lựa không? được cái sườn tóc đẹp lắm. Thế à? Đây ngồi để anh chụp thử xem có đẹp không? Ngồi đây. Đẹp, sự đẹp thế. Anh lựa cái này màu em có thích không? Thế à? Em chụp thử xem có đẹp không? Để anh chụp thử xem có đẹp không? Đẹp không? Đẹp đấy. Thế. Anh lựa thế mà đeo vào cũng hợp với em nhỉ? Xinh không? Xinh mà Thế nhìn đẹp lắm. Hôm nào đi chợ có cái gì hay anh lại mua tặng em. Nắng này mà em đã ra nhổ xá này. Thì em Xong bảo trời mát tí nữa ra cho nó đỡ nắng. Thì bảo là Cái này cũng đẹp em nhỉ, đeo vào nó gọn. học. Màu hồng, biết em thích màu nào nhưng anh cứ lựa đại lấy cái màu hồng này. Anh nghĩ là chắc cũng hợp với em. Có mấy băng thả bò ở kia vừa đây có băng các bò rồi đang vào cho mình xin nước hay không? Con nào vừa lấy Cái băng thả bò dưới kia kìa.
Cái sàn này nó nhiều quá thì nó cũng đứng nước bán. Năm nay nó cũng tốt đấy, nhưng mọi năm là nó cũng không tốt thế này đâu. Mình nhổ nhiều một tí, mai đi chợ bán được. Vừa lấy ra cắt được chỗ này thôi. Thế em mới lấy được này, vì ở đoạn kia nữa. Bên kia vẫn còn gì? Ở kia lấy rồi đấy. Để xong anh cắt phụ nữa cho nó nhanh. Mai đi chợ xuống ra chợ huyện bán được. Hôm nay xuống chợ. Rồi cho mình ra nhổ đi, xuống nhổ sáng đi, không mình sợ đấy. Xuống anh nhổ phụ cho nó nhanh, không về trưa nấu cơm nắng. Chặt hết đi. Ừ, nó chặt Em phải chặt lắm. chợ huyện bán xả, xong rồi có cái gì? Cái gì đẹp thì Mai anh cho em đi ăn chè nhá. Chợ huyện ăn chè. Mai lên chợ huyện nếu mà em thích thì mình vào ăn chè. Chợ huyện ấy thấy người ta bán nhiều quần áo lắm. Hay mai đi chợ em xem có bộ nào đẹp em mua cho em. Đó. Ui em đang. Thôi em không mặc quần áo đâu. Không phải mua đâu, mua cho nó tốn kém ra. Nhưng mà em có bộ nào đâu. Có mỗi 2 bộ từ hôm trước đến giờ. Để anh mua thêm 1-2 bộ mới nữa cho em mặc. Đi đâu thì mặc ấy. Xả năm nay nó cũng tốt đấy, nhưng năm ngoái nó không mưa như này là nó cũng không lên được mấy đâu em ạ. Nhưng mà củ mẩy nhỉ? Ừ. Đây là củ mẩy. Ở nhà một mình có buồn không? Anh nói đi phải nhanh về không có phải làm mình buồn. Thôi để lần sau nếu mà anh đi đâu thì anh cho em đi cùng cho đỡ phải ở nhà một mình buồn. Cái này chắc mình bắt cái lá này đi nhỉ? Ừ, mình bắt cái lá già đi. Cái lá này mình lấy được cái Con vịt nói gì nhỉ? này bị miếng tre gì cả. Thôi bây giờ không về bên kia nữa, ở đây với anh nhé. Ở đây với anh ngày nào anh cũng cho ra chợ huyện chơi.